Xin chào, hiện tại quý vị đang theo dõi buổi livestream thăm khám và điều trị cho bệnh nhân Quốc Bảo, 40 tuổi. Anh gặp tình trạng đau cổ vai gáy do thoái hóa đốt sống cổ C4, C5. 1, 2, 3. Anh thả lỏng cho em nhé. Yeah, keep it relaxed. Your Anh cố shoulder. gắng thả lỏng vai ạ. Relax. Thả lỏng. Thank you. Yeah, so how do you feel overall now? Không biết là mình cảm thấy thế nào bây giờ sau cái phần nắn chỉnh cuộc sống của mình đã hoàn thành ạ? Tôi cảm thấy rất là thoải mái và thư thái, nghĩa là tất cả những cái gì mà bác sĩ vừa điều chỉnh và nắn chỉnh cho tôi thì gần như là các cái cơn đau đều gần như đã hết rồi ạ. Thank you for coming to Cảm ơn Kaya. bác sĩ.